talk about what kind of book Bob and Mr. Evan like to read. What was Bob reading? Bob like to read comics. In fact, he said to Miss Evan that he was reading science fiction books, right? Not right. It's not right. Yes. Actually, he was reading comic book, right? Actually, he like to read a comic book. Comic book. Okay, and what kind of book does Miss David like to read? Science fiction. Science fiction movie. Yes. And thriller. Mystery thriller. Mystery. Thriller, right? Yes, right. And mystery. Mystery. Yes. Did Miss David borrow science fiction. Science fiction movie? Science fiction book. Science fiction book, not movie. Okay. Today this video talk about book, not movie. Okay. Yes, I see. Now here we go. The first thing, I just want you and me do the role play game. I will be Mr. Evans and you would be Bob. And we're gonna take turn and read a conversation here. Okay, are you ready? I'm ready. Hello, Bob. Dining alone. Paul and Marie went to get your paper. Newspapers. Newspapers. Newspaper. S ở giữa đâu? Newspapers. Newspaper. Yes, newspaper. Do you mind if I join you? Oh, please, sit down. May I ask what you are reading? A history of the world. History. History of the world. The bestseller. I'm very impressed. Reading non-fiction over lunch. I hear that it is a very difficult book. No, it is a pretty easy read. I can't put it down actually. I can put it down actually. I can't put it down actually. No, it is pretty easy read. I can put it down actually. I'm born. No, I say it again. Yeah. No, it very still easy read. I can put it down actually. Put it down. Put it down. Put it down actually. A real page turner. Do you think I could borrow it when you're done? Sure. I usually prefer fiction myself. You know, theater, my stories. They nothing like curling up with a good science fiction novel, is there? You read science fiction too? Don't tell anyone. Are you learning a lot from your book? Yes, I think so. So tell me what you're reading about right now. This part about Great Britain. Really? Do you mind if I take a look? Take a look. Take a look. General hate when I read comics. I don't see it. I don't see anyone. Take a look.
That I can understand when you can. Put the book down. Do you think that I can follow it then? I'm still reading this one, but I have another one I can learn. I mean this one. Oh, help yourself. Now, Yeah. okay, your pronunciation is quite good, but I still want you to listen a lot. Focus on the ending sound of the words when you listen to, especially some words like newspaper, Newspaper. S mystery. sound. The Mystery. S sound at the center of the word newspaper, not new paper, newspaper. Newspaper. Mystery, not mystery, mystery. Mystery. Mhm. Yeah. And history, not history, history. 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 Mhm. The S sound at the middle of the words. Cái âm S ở giữa từ nó chỉ quan trọng. Okay. Okay. Pay attention about S sound. Middle of the word. And the ending sound. S sound. A look. S. Take a look A into look. my, if I take a look. A look. Do you mind if I take a look? Do you mind if I take a look? Yes. Yeah. Okay. That's all. I think you need to listen more and focus on the every sound at the end of the words, at the middle of the words. Okay. Okay. Now looking back to the transcript here and tell me what is the new words, new phrases in this video. I think I have trouble about pronunciation about new word, about S sound, and about new word. I always translate it before we learn. Okay, and you understand all? I understand all, but I have trouble about S sound. As you said. You translate all, but Do you what you say? What do you say? okay, yes, I'm asking you, do you have any new phrases in this video that you don't understand in this video? Yes, I understand the video. Okay, let me ask you a couple of questions here that's related to the new phrases in this video, okay? Okay. A real page turner, page turner. Bob, A real page turner, in this case, what does this mean? earlier pattern là như kiểu là có một cái từ đấy nào đấy như kiểu ngăn này đúng không? Ngăn chặn như kiểu làm dấu ấy. Page turner. Page turner. A book that is very exciting. A book that is very exciting. You can see. Một cái cuốn sách mà nó rất chi là thú vị. Người ta gọi là page turner. Page turner. Page turner là một cuốn sách thú vị. Page turner. Thấy chưa? Mà sao thôi em tra ở trên cái kia thì nó ra như kiểu là cái dấu ấy, cái như kiểu để đánh dấu cái quyển sách ấy. Em tra ở đâu? Em tra translate. Translate thì nó cho ra được. Turner, em tra chữ Turner rồi. Không có page turner. Translate nó chỉ ra được từ đơn giản thôi. Còn đâu các từ mà khó
và muốn dịch một đúng nghĩa nhất thì phải tra ở Oxford hoặc Cambridge. Oxford thì như kiểu là nó phiên dịch bằng chữ Anh ấy, cả bằng hai chữ Anh em đọc em cũng chẳng hiểu nó lắm, thế em tra mỗi cái chữ thôi, ở trên Translate thôi. Translate thì nó ghi cái kiểu đấy là gì nhỉ? Cái đấy em hiểu như kiểu là cái trang đánh dấu ấy, bởi vì cái thằng box nó kẹp ở trong cái giữa cái quyển history World, là một cái tờ giấy gì đấy để nó để đánh dấu, thì em nghĩ đấy là nó là cái tờ đấy để đánh dấu, và cái ông Mr. Evans nhìn thấy. Thực ra không phải, bởi vì thật ra trong thời gian tới nếu em học lâu dài thì em phải sử dụng Oxford. Cái từ điển translate.google.com á, nó chỉ là cái dịch để tham khảo thôi. Nó không đúng không, kiểu phát âm nhiều khi em thấy nó Không đúng kiểu đâu, hoặc em có thể dùng T flat, hoặc một vài từ điển khác, chứ còn cái Google dịch đến nó chỉ dành cho những người mới ban đầu thôi. Một vài cái đấy nó nhanh, nó tiện thì nhiều khi mình lười mình hay dùng. Còn nếu đúng ra là em phải dùng Cambridge hoặc là Oxford, hoặc là một vài cái từ điển đáng tin cậy khác nữa. Nhưng mà anh thấy Oxford và Cambridge là hai cái từ điển mà hầu như dân học tiếng Anh thì ai ta cũng dùng. thế nên em dùng Oxford thôi được. Oxford có Oxford này. Oxford. Rồi còn cái từ gì ta? Curling up. Curling up. Yeah, Curling up là uốn curling cong. Ok. là gì? Uốn cong, ví dụ như con này như Uốn này. cong. À, Ví kiểu tóc mình uốn cong đấy là curling. dạ, Curling hair. curling hair đó. Nhưng mà trong bài này nó nói là curling up. Curling up with a good science fiction Novel there. novel Tôi thường there. xuyên I usually prefer fiction myself. Tôi thường xuyên thích cái thể loại viễn tưởng hơn. You know, thriller and mystery. Bạn biết đó, những cái thể loại như kiểu phim kinh dị hay là bí ẩn. Kinh dị bí ẩn. There is nothing like curling up. Yes. Tức là nó không có những cái thứ giống như kiểu cuộn vào với nhau á. Cuộn vào với nhau với những cái bộ phim khoa học viễn tưởng, những cái tiểu thuyết khoa học viễn tưởng hay ở đây. Tức là ý của nó là nó sẽ không có những cái cuốn tiểu thuyết mà nó gấp vào với nhau á, những cái trang sách mà nó sẽ kiểu như nó gấp vào với nhau á, bởi vì nó quá hay nên là nó sẽ không gấp được xuống, không có những trang sách nào bị. Có nghĩa là nó khác thường không? Nó như kiểu nó Tức là em cảm nó giác như như khi kiểu mình đọc mà mình cảm thấy là nó chán ấy, thì mình hay kiểu như mình hay gấp cái nét lại để sau mình đọc tiếp hoặc như nào đó. Nhưng một bộ phim hay là cuốn tiểu thuyết hay quá thì mình cứ tiếp mình đọc, mình không muốn gấp lại mà không muốn trang sách nào bị cong, nó là vì thế. em Not cảm like thấy curling up. Anything else? nó kiểu ok, Yeah. kiểu anh nói nhỏ quá ấy. Uh-huh. Ok, anh nói lại nha. There is nothing like curling up with a good science fiction novel there. Tức là những cái cuốn sách mà nó hay quá, nó khiến cho mọi người không muốn gấp xuống và không muốn kiểu như là bỏ xuống ấy. Làm Có không. nghĩa là đọc hay quá mà chỉ muốn như kiểu chú ý và đọc nó thôi, Đúng rồi. đúng không? Chứ những bộ phim hay những cuốn tiểu thuyết nào mà nó chán ấy, thì cứ đọc mãi không hết, nay đánh dấu trang này, mai đánh dấu trang kia mà mãi chưa hết. Thì nó cũng như người ta hay đánh dấu nó bị cong. Người ta bảo là không có trang sách nào nó bị cong ở đây là ở trong cuốn tiểu thuyết này cả, là như vậy đó. Có nghĩa nếu mà đọc không hay thì là hay phải đánh dấu, đúng không? Không muốn đọc nữa nên đánh dấu vào để lần sau đọc tiếp. Nhưng mà cái quyển sách này đọc hay quá nhưng mà không muốn đánh dấu, Cứ lật thôi, không có trang sách nào mà nó cứ bị như kiểu cong. là chú ý say mê và nói thôi. Đúng rồi. Nó cứ trừu tượng làm sao Đây là curling up.
Anh nhớ ra là hồi đó đấy anh có tra anh nhớ rồi đây, curling up, nhìn vào cái này là ra nhất, rõ dễ dàng ra nhất này, đây curling up. Em nhìn thấy hình ảnh một con, Em toàn thấy con mèo nó cuộn tròn các thứ ấy. mình thấy cái đoạn này. Em có nhìn thấy một cô gái đang cuộn tròn đọc sách không? Curling up with a good book and a World Cup. Cuộn tròn nằm đọc sách. Đó. Dạy nothing like, sẽ không có bất kỳ những thứ nào giống như kiểu bạn nằm cuộn tròn với nhau và với một cuốn sách tiểu thuyết khoa học viễn tưởng ở đây. Curling up, anh chợt nhớ ra là trước mình có tra cái này rồi, là giống hình con mèo đang cuộn tròn đọc sách ở trên ghế sofa. Tức là không có bất kỳ những thứ nào như kiểu mình đang nằm cuộn tròn đọc với một cuốn sách khoa học viễn tưởng ở đây. Thế thì chỗ này là cái ông Mr. Evans là muốn nằm cuộn tròn thì đọc khoa học lý tưởng ở đây. Đúng rồi. Đúng không? Đúng rồi. Thế chứ cuốn sách mà quăn em cảm thấy nó cái trừu tượng làm sao ấy. Đây là văn hóa của người ta. Đây là văn hóa của họ. Khi mà em gặp một vấn đề gì đó nhé, một là cũng có thể em tiêm đọc sách tiếng Anh nhé, thì cũng có thể là em trả lời được nó ngay, hoặc cũng có thể em chưa hiểu nó. Chắc chắn là ngày mai em sẽ xảy ra vấn đề đó. Một mà em sẽ bước tiếp, hai là em sẽ khó chịu với những thứ mà em chưa hiểu. Cũng như cách đây khoảng độ tầm 3 tháng, khi anh dở cái curling up thì anh cũng không hiểu. Vậy thì theo em thì mình sẽ làm gì? Hay là cái từ page turner kia, anh cũng chả hiểu nó là cái gì cả. Nhưng mà một là mình bước tiếp, hai là mình để nó lại. Nếu lúc nào đó em tự nhiên em gặp nó trong một trường hợp nào đó và em nảy số ra nó là cái gì, đấy là cái hay của học tiếng Anh ấy. Đó là lý do tại sao trẻ con nó học nó không bị stress, còn người lớn thì cứ phải hiểu 100%. Ở trong trường hợp này nhiều người cảm thấy khó chịu bởi vì họ không hiểu hết, nhưng mà những người khi họ thấy nó là một cái phần tất yếu, cũng có những lúc họ có thể hiểu được ngay hoặc chưa hiểu ngay, nhưng một vài lúc nào đó chắc chắn là mình sẽ hiểu. Đến lúc nào đó khi mà mình cái khả năng đọc của mình nó cao hơn thì mình sẽ hiểu được, hiểu không? Thì em nghĩ nó như kiểu là nó đưa cái cách cái nói curling up này như kiểu là cái cách nói của cái người nước nói ấy. Là mỗi nước nó cái dùng một cái cách nói chuyện khác nhau. Đúng rồi. Cái gì đấy, nó kiểu là như vậy. Ví dụ nhiều câu, ví dụ như đợt trước em có hỏi anh là vì sao mà đau bụng là stomach thì đúng không? Stomach chứ? Stomach ache. Thì mà sao mà đau chân hay gì thì nó nói là bên lẹt, nhưng mà em hỏi là sao không có như kiểu cái bụng ấy, không, mà mình nói là pain in ở cái bụng, đau bụng hay là gì đấy nhở? Mà nó dùng cái từ đấy. Nếu như vậy thì em đã học word by word mất rồi. Còn nếu cái bệnh nó có tên đàng hoàng, ví dụ như là cancer là cái bệnh ung thư, vậy thì ung thư là có một cái khối ở trong cái người mình đúng không, khối u trong người mình đúng không, thì bây giờ thì nó lại dùng cái pancreas gì đó ở trong người mình, người ta có cái tên gọi đàng hoàng của cái bệnh của nó chứ, đúng không? Thì nhiều khi như kiểu nó nói này coi như kiểu là cách nói của nó, ví dụ như Việt Nam mình có nhiều cái cách nói cùng ý nghĩa như là khác cái kiểu câu, kiểu nói, kiểu từ. Ok, em mới hiểu là cái câu này nó là đơn giản chỉ là mình cuộn tròn mình nằm đọc sách kiểu tiết khoa học viễn tưởng, không có cái kiểu Em hiểu như cái mình câu này đâu. không Còn tiếp đâu theo. cái ok, hiểu rồi. Có gì nữa không? Anything else? I think no. Okay, looking at the transcript again. Không có chỗ nào nữa không? Không, no, I think no. Okay, now, okay, in the next part, I will ask you a couple of questions here. Now, here we go. Question number 1. Who is having dinner alone? Bob.
For his dinner, dining alone. Mm-hmm. Okay, the reason why he had to have dinner by himself? Because Paul and Cheryl get to newspaper. Okay, because Paul and Cheryl had the newspaper. Yes. And what does Mr. Evans want from Bob? Now, Mr. Evans want to borrow that book from Bob. Want to borrow that book from Bob? Okay. Yeah. And what was Bob doing at that time? Bob reading the comics. Bob reading the history of the world. History of the world. Yeah. But Really? not really. Mm-hmm. What is Mr. Evans' opinion about that book? Mr. Evans feel that book so difficult to book Difficult to read. difficult to read, and he think that book is so and he think that that book is bestseller, and Bestseller. he very impressed. Mm-hmm. Okay. You think it's very interesting. Yes. What did Bob talk about that book? Is this easy or difficult book? Box said this book so pretty easy to read. Pretty easy to read. Mr. Evan want to borrow Bob's book, doesn't he? Yes, he does. He want to. He want to borrow that book from Bob. Okay, he want to borrow that book from Bob. What kind of Yes. book Mr. Evan prefer to read? Mr. Evans like to read um, fiction, myself, and Fiction. theater, Okay. and mystery, Mystery. and science fiction. Science fiction novel. Okay. Yes. Okay, what is the book that Bob like reading about? Bob just like to read a comics. Comic book. Yes, Okay. comic book. What is the funny point in this video? Although Bob was an adolescent, but he still want to read a comic books. This is a funny in the video. Bob outside when outside when we meet at Bob. Um, everyone think Bob read a history of the world, but actually inside that book, Bob read a comics. Okay. and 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 why Bob dining alone? Because Paul and Marie went to get newspaper, and Cheryl hate when Bob read comics. okay, so hate when Bob read comics. Okay, I see. And all right, so Bob was an adult, and he still like to read comic books, and he is like Mr. Evan that he was reading science fiction book or history of the world. Okay, in fact, he's was reading comic books. Okay, now in the next part, I will ask a question about you, and what kind of book that you are that you like to read. Actually, I don't like to read. Uh, I don't like to read a book as well. Oh, Occasionally, occasionally, but not very often. oh, do you I like don't like you don't like reading books? I don't like to read a book. I prefer to hear watch
more than tourists. Okay. You like to hear audiobook or hear the video or watch a movie? Watch, yeah. Okay. What movie? What news? Watch news. And you don't What? like reading books. Yeah. And have you ever tried to read a novel or a book? No, I have never tried to read a novel before. Okay. And there is an opinion reading book will help you get more knowledge and have a good education, and that will help you a lot in your life and in your career. And do you want to read books at least 50 minutes every day? Yes, I think read the book is so important and now good for life. Mhm. And do you want to read at least 50 minutes, read book at least 50 minutes every day? Every day I usually to hear and watch. Hear and watch. To hear and watch. Okay. I prefer to hear and watch more than to read. Okay. And every day I read to newspaper Newspaper. in my in my telephone in my cell phone. Cell phone, my smartphone. Okay. Yeah, Okay. not a book. Okay. Okay. We have a lot of thing. Okay. A way to get knowledge, information. Okay. Maybe you like to reading book. Maybe you don't like. You like to hear or watch news on cell phone, mobile phone. Okay, that's great. And one more thing. What kind of news do you like to read every day? What kind of I read everything. Everything. I read everything in my Facebook or my newspaper in my cell phone. Cell phone. Cell phone. You read Yeah. everything. For example, kênh 14 hay là báo Việt hay là tin tức 24 giờ. Uh-huh. And 24-hour sometimes news. Okay. yeah, and sometimes I read a newspaper. I read newspaper in my Facebook. It's in my Facebook. Sometimes have a lot of things. So, uh, I'm think I'm impressed. Okay. Okay. Now we are living in the 4.0 revolution. Okay, and we everyone have a smartphone, and we usually read news on Facebook, Facebook account or on the internet instead of paper newspaper. Yeah. And I see. Mm, and can you tell me about the advantage and disadvantage if you choose read books, uh, the paper books or mm, the book on the internet? Okay, the electricity, uh, electric book, electric book. Electric book. Sách điện tử à? Yeah. You mean can I tell you? Can I tell you Disadvantage, something? advantage and disadvantage of the paper's book or advantage and disadvantage of the electric book. Có nghĩa là nói cho anh Những cái lợi thế và bất lợi của việc đọc sách điện tử cũng như lợi thế và lợi bất lợi của việc những đọc cái sách lợi điện thế tử. và bất lợi á.
I think when I read in my cell phone, I think it is so convenient. I can take it every time. I can take it every time and everywhere I want to go. I can read to it. But not good here. I think it is not good for my eyes. For your eyes. Not good for my eye, and I think that only problem with for me. Okay. And if I were you, okay, I still choose book, papers book instead of electric book because I can I can take easy to take a book, any book I want, or put it in my pocket and read it anytime, anywhere, without attraction, okay, without the notification on my smartphone or tablet. Thế là anh có thể đọc mang bất kỳ nơi đâu anh muốn, đọc được sách này mà không phải bị quấy rầy bởi điện thoại hay là những thông báo điện thoại. Okay. Do you like to read a book? Yes, I like to read books, papers book. Okay, yes, but sometimes I read, not usually, but some book I interesting too, like a business book or soft skill or psychology or sale or marketing. Yeah. Marketing. What kind of book? Do you like to read book in the telephone? No. I don't like to read books on smartphone because it is not good for my eyes. So it's very tiny or annoying, small words under. It will make me feel hurt. It hurts my eyes, so I don't like it. Do you like taking a lot of tin tức là gì nhỉ? News. Do you like taking a lot of news in the internet? Oh yes, actually I prefer reading news on TV, on the television, because I just have a couple of time to read and watch see a news on television. So because it will take a lot of time when I read news on the internet now. Yes, you can see you have a lot of information on the internet. Maybe it's not official news. So I like to get news on the TV, on TV. On the TV. Yeah. Oh, I'm not have a TV in here, and usually take a lot of news from internet. Yeah. Okay. From internet. Yeah. Yes, and I think that is okay. I think so. Okay. Do you have any question for today? Yes, I think no. I see you get a sick. Get a sick. I'm not sick, but today in Vietnam the weather is so cold, so that's why I am very cold. Tôi đang bị đóng băng đây. Nó đóng băng đến mức độ phải đóng băng á? Đâu, em nghĩ làm sao mà ở mình đến mức độ mà đóng băng như vậy? Nó